hướng tới niết bàn qua thiền định, hành trình giải thoát và tĩnh lặng nội tâm. Trong cuộc sống hiện đại, với nhịp sống hối hả và áp lực không ngừng, con người dần lạc mất sự kết nối với nội tâm của mình. Chính vì vậy, việc tìm kiếm sự bình an, sự tỉnh thức và giải thoát trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Thiền định, với sức mạnh chữa lành tâm hồn và khai mở trí tuệ, đã trở thành con đường dẫn lối cho biết bao tâm hồn mong mỏi được an lạc. Trong truyền thống Phật giáo, hành trình thiền định được chia thành 4 bước cơ bản: giữ giới, định, tuệ và xả ly hay vô trụ tâm. Mỗi bước không chỉ là phương pháp thực hành, mà còn là triết lý sống hướng tới niết bàn, trạng thái giải thoát khi tâm trở nên hoàn toàn trong sáng và tự do khỏi những ràng buộc của tham, sân, si. Giữ giới, nền tảng của sự tĩnh lặng. Giữ giới được coi là nền tảng của mọi thực hành thiền định. Trước khi đặt chân vào hành trình nội tâm, hành giả cần xây dựng một nền tảng đạo đức vững chắc. Điều này không chỉ bao gồm việc tránh làm những điều gây hại, mà còn là sống một cuộc đời có trách nhiệm, chân thành và từ bi. Khi ta giữ giới, tâm hồn trở nên trong sạch, không bị nhiễm những nghiệp xấu, giúp tâm đạt được trạng thái yên ổn. Điều này rất cần thiết để khi tiến vào giai đoạn thiền định sâu, tâm không bị sao lạc bởi những suy nghĩ tiêu cực hay phiền não. Trong cuộc sống hàng ngày, việc giữ giới có thể được thể hiện qua những hành động nhỏ như nói lời tử tế, tôn trọng người khác và sống đúng với giá trị của bản thân. Qua đó, chúng ta dần dần xây dựng cho mình một nền tảng đạo đức, giúp mở đường cho những trải nghiệm sâu sắc hơn về mặt tinh thần. Định, sự tập trung và thiền tâm. Sau khi đã xây dựng nền tảng đạo đức qua việc giữ giới, hành giả tiến vào bước định, tức là tập trung tâm trí để đạt được trạng thái thiền định sâu. Đây là giai đoạn mà tâm được tập trung hoàn toàn vào một đối tượng duy nhất, chẳng hạn như hơi thở, ánh sáng hay một danh hiệu thiêng liêng. Trong thực hành thiền định, có 2 phương pháp chính được áp dụng để đạt định. Thiền chánh niệm, Vipassana. Phương pháp này giúp hành giả nhận biết và quan sát các hiện tượng bên trong mình như hơi thở, cảm giác, suy nghĩ mà không phán xét. Qua đó, ta dần dần nhận ra tính vô thường của mọi hiện tượng và tự nhận thức được bản chất thật của tâm. Thiền định, Samatha. Đây là quá trình tập trung vào một đối tượng duy nhất để làm dịu tâm trí, mang lại trạng thái an lạc và tĩnh lặng. Khi tâm định, mọi phiền muộn, lo toan dần tan biến, tạo điều kiện để trí tuệ được bừng sáng. Giai đoạn định không chỉ giúp ta làm chủ được tâm trí mà còn là bước đệm quan trọng để chuyển sang giai đoạn tuệ, nơi trí tuệ sẽ giúp chúng ta nhận thức sâu sắc hơn về bản chất của vạn vật. Tuệ, khai sáng qua trí tuệ. Khi tâm đã được làm dịu và tập trung, trí tuệ bắt đầu bừng sáng. Giai đoạn này đánh dấu quá trình nhận thức sâu sắc về bản chất của cuộc sống, về tính vô thường, khổ và vô ngã của vạn vật. Tuệ không chỉ đơn thuần là kiến thức trí óc, mà là sự giác ngộ giúp ta hiểu rõ rằng mọi sự vật đều không có bản chất cố định và luôn thay đổi theo thời gian. Qua việc thực hành thiền định, hành giả dần dần nhận ra rằng sự đau khổ phát sinh từ những dính mắc, từ những ảo tưởng của bản ngã. Sự hiểu biết này mở ra cánh cửa để ta từ từ buông bỏ những ràng buộc, những hoài nghi và tham vọng vô ích. Tuệ là ánh sáng soi rọi con đường, giúp chúng ta vượt qua những ranh giới của bản thân và tiến tới trạng thái giải thoát. Xả ly hay vô trụ tâm. Giải phóng sự dính mắc hay vướng mắc. Giai đoạn cuối cùng trong hành trình thiền định chính là xả ly hay vô trụ tâm. Đó là sự giải phóng hoàn toàn khỏi mọi dính mắc. Khi hành giả không còn bám víu vào bất kỳ trạng thái tâm nào, dù là an lạc hay đau khổ, tâm sẽ trở nên tự do và thanh thản. Đây chính là trạng thái niết bàn, nơi mọi phiền não được giải thoát và con người đạt đến sự an lạc tuyệt đối. Xả ly đòi hỏi ta phải buông bỏ không chỉ những suy nghĩ tiêu cực,
mà còn cả những niềm vui phù phiếm và sự tự mãn. Nó là quá trình thanh lọc tâm hồn, để lại một không gian trống rỗng, nơi sự tỉnh thức và nhận thức sâu sắc có thể xuất hiện. Khi đạt được trạng thái vô chủ tâm, chúng ta không còn dính mắc vào bất kỳ điều gì của thế gian, mà chỉ còn lại sự yên bình, tự tại và sáng suốt. Ứng dụng thiền định vào cuộc sống hàng ngày. Không cần thiết phải ngồi thiền trong tư thế khổ hạnh, hay rời xa hoàn toàn cuộc sống thường nhật để thực hành thiền định. Trên thực tế, thiền định có thể được tích hợp vào mọi hoạt động của cuộc sống. Mỗi khi bạn gặp phải khó khăn hay cảm thấy bồn chồn, hãy dành vài phút để dừng lại, hít thở sâu và lắng nghe tiếng lòng mình. Việc thực hành thiền định hàng ngày không chỉ giúp cải thiện sức khỏe tinh thần, mà còn mang lại lợi ích về thể chất như giảm căng thẳng, cải thiện giấc ngủ và tăng cường khả năng tập trung. Qua thời gian, bạn sẽ nhận ra rằng sự bình an nội tâm không phải là điều xa vời, mà là một phần của cuộc sống, luôn sẵn sàng chào đón bạn khi bạn biết cách mở lòng. Hành trình đến Niết Bàn. Một hành trình của sự tự khám phá. Thiền định không chỉ là một phương pháp chữa lành hay một bài tập trí óc, mà còn là một hành trình tâm linh. Mỗi bước đi trên con đường thiền định đều là một bước tiến gần hơn đến sự tự khám phá và giải thoát. Hãy nhớ rằng, Niết Bàn không phải là điểm đến, mà là quá trình nhận thức và buông bỏ. Khi bạn thực hành thiền định, bạn không chỉ đang làm dịu đi những ồn ào bên ngoài, mà còn đang lắng nghe tiếng nói của chính mình. Bạn học cách chấp nhận những khía cạnh khác nhau của bản thân, đối mặt với những nỗi đau và niềm vui, và cuối cùng nhận ra rằng mọi thứ đều thay đổi và không gì là cố định. Hành trình này có thể đầy thử thách, nhưng cũng tràn đầy những khoảnh khắc giác ngộ. Khi mà từng chút một, bạn cảm nhận được sự tự do của tâm hồn. Đó chính là Niết Bàn, sự an lạc trong từng khoảnh khắc hiện tại, khi bạn biết cách sống với chính mình một cách trọn vẹn và hạnh phúc. Giữa những biến động không ngừng của cuộc sống, thiền định mang đến cho chúng ta cơ hội dừng lại, lắng nghe và nhận ra giá trị của sự hiện diện. Qua việc giữ giới, tập trung tâm trí, phát huy trí tuệ và cuối cùng là buông bỏ mọi dính mắc, chúng ta hướng tới trạng thái Niết Bàn, nơi mọi phiền não tan biến và tâm hồn được tự do bay bổng. Hãy biến thiền định thành một phần không thể thiếu của cuộc sống, để mỗi ngày trôi qua đều là một bước tiến đến gần hơn với sự giác ngộ và an lạc nội tâm. Mỗi hành động, mỗi suy nghĩ của bạn có thể trở thành một phần của hành trình này, nếu bạn biết lắng nghe và thấu hiểu chính mình. Hãy nhớ rằng, con đường tới Niết Bàn không phải là một hành trình đơn giản, nhưng nó là con đường dẫn đến sự tự do chân thực và hạnh phúc bền vững. Hãy bước đi với lòng kiên nhẫn, sự từ bi và trí tuệ, để mỗi ngày đều là một bước tiến gần hơn đến việc giải thoát tâm hồn khỏi mọi ràng buộc của thế gian.